Yo các bạn, mình nghĩ là tuần này các bạn nên nghe bài này chill phết của Đen với cả Min. Mình biết là mình không thường nghe nhạc Việt lắm và hơi tự nhiên mainstream một tí, bởi vì có một cái đợt bài này nó nổi xong nó suốt ngày đứng xếp thứ nhất ở trên bảng xếp hạng YouTube ấy. Nhưng mà thật sự là sau khi nghe xong mình đã thấy là bài này nó hay thật, nó chill thật. Nên là thôi, mình hy vọng là các bạn sẽ nghe bài này. Và tuần này chủ đề nó sẽ khá khá là nhức não một tí, cũng hơi hơi thú vị, đó chính là những cuốn sách trinh thám mà mình thấy vô cùng là dở. Đợt trước thì mình có làm top 5 cuốn sách trinh thám mà mình nghĩ là các bạn nên đọc ấy, thì nếu như các bạn chưa xem cái video đấy thì nó vẫn nằm ở đâu đó trên kênh của mình thôi, không chạy được đi đâu cả. Và sau khi xem xong thì các bạn có thể quay trở lại đây và nghe những cuốn sách mà mình thấy cực kỳ dở. Mình có đọc khá là nhiều trinh thám, khi mà nghĩ lại thì mới phát hiện ra cái điều đấy. Thật ra mình cũng thích đọc trinh thám bởi vì nó lẽ ra phải là một cái mà nó có nhiều hành động ấy, rồi là nó khiến cho mình phải suy nghĩ nhiều ấy, thì lẽ ra đấy là kiểu sách của mình. Thế nhưng mà hóa ra không phải quyển nào cũng hay ấy. Và sau đấy thì mình nhận ra là có 5 cuốn sách mà mình phát rồ lên là mình rất là ghét. Các bạn phải tưởng tượng là trinh thám là cái kiểu sách mà đối với mình chỉ đọc được một lần thôi, và nếu mà thích thì là thích, và nếu mà ghét thì là ghét ý. Vì nó chỉ là một câu chuyện, nó chỉ là một vụ án duy nhất thôi ấy. Nếu khi mà bạn đọc xong thì nó sẽ hết đi cái hứng khởi ban đầu ấy. Đấy là lý do sao mà mình luôn luôn chỉ đọc trinh thám được có một lần, ngoại trừ Sherlock Holmes. Đấy, thì mình không có ý định đọc lại những cái cuốn này đâu. Tại vì ngay lần đầu tiên mình đã thấy nó rất là tệ rồi, thì các bạn nghĩ là mình sẽ định đọc lại chắc? Không. Dù sao chăng nữa thì mình sẽ bắt đầu với danh sách 5 cuốn sách mà mình thấy rất là tệ, và mình nghĩ là các bạn nên tránh cho bớt phí thời gian. Còn nếu như các bạn đọc rồi thì đừng quên chia sẻ với mình cái cảm nghĩ của các bạn nhé, xem là các bạn có thích nó hay là ghét nó giống mình. Ok, cuốn sách đầu tiên là mình muốn nói đến ngày hôm nay đó chính là một cuốn sách vô cùng nổi tiếng của Dan Brown. Dan Brown thì thường là được mệnh danh là một trong những ông viết trinh thám mà bạn nhất định phải đọc. Nhưng mà mình nói thật là mình đọc xong một quyển đấy của Dan Brown là mình sụp đổ hình tượng luôn. Và mình nghĩ là mình sẽ không bao giờ đọc thêm Dan Brown nữa. Và đấy chính là The Lost Symbol, hay là biểu tượng thất truyền. Mọi người bảo mình là hay là đi đọc thử The Da Vinci Code hay là mật mã Da Vinci ấy. Mình kiểu, bởi vì mình thấy rất là nhiều bạn comment bảo là cái mô típ của Da Vinci nó giống cái quyển The Lost Symbol này. Và nếu như mình đã không thích The Lost Symbol thì còn lâu mình mới thích được Da Vinci. Nên mình quyết định là thôi, tạm biệt, hẹn gặp lại. Thì The Lost Symbol cũng là một quyển mà nằm trong cái series về cái ông Robert Langdon. Tức là một cái ông mà cũng không phải là chuyên nghiệp gì, nhưng mà ông ấy hay đi phá án ấy, ông ấy hay thay chức danh của thám tử ấy. Thì không hiểu tại sao mà trong đa phần những cái series của các nhà văn trinh thám thì đều có một cái ông nhân vật như thế. Ví dụ như Sir Arthur Conan Doyle thì có Sherlock Holmes, Agatha Christie thì có Poirot, kiểu đó. Thường thì sẽ có một nhân vật như vậy. Nhưng mà mình nói thật nhá, ông Robert Langdon này mình không biết là ở trong Da Vinci thế nào, thế nhưng mà ở trong The Lost Symbol thì thật sự là một cái cục gạch. Thật sự là chán ấy, ông ấy không có chiều sâu và ông ấy không có cái gì ngoại trừ đầu óc. Và thật ra đầu óc của ông ấy cũng chả nhanh nhạy đến thế, thỉnh thoảng vẫn sai. Và thật sự là cái cách kể của tác giả khiến cho mình cảm thấy là không phải là ông ấy thông minh, mà là vấn đề nó dễ quá, người nào cũng giải được. Những điểm khác mà mình rất ghét về cái cuốn sách này đó chính là ông Dan Brown, ông ấy viết quá lòng vòng. Một cuốn sách dài như vậy mình tưởng là đồ sộ lắm, mình tưởng là hay ho lắm, mình tưởng là nó sẽ dẫn đến cho mình những cái cảm xúc dâng trào, những cái suy nghĩ mà không thể tưởng tượng nổi, và cuối cùng là plot twist. Nhưng mà nói thật là không có một cái nào ở trong đó xảy ra cả. Mình đọc mình bị cảm thấy nhàm chán bởi vì có những chi tiết miêu tả rất là không cần thiết. Các bạn nên nhớ chúng ta đang đọc truyện trinh thám chứ không phải là chuyện tình cảm. Mà mình không hiểu tại sao cái cách miêu tả nó như miêu tả một chuyện tình cảm vậy, mặc dù trong này không có chuyện tình cảm. Thế nhưng mà nó bị rất chi là chậm và chi tiết một cách không cần thiết một chút nào. Nó không giúp ích gì cho cái mạch chuyện chính cả. Và ngoài ra ấy, thì tác giả cũng có dắt mình đi theo nhiều hướng thật, nhưng mà nó không hay ho gì cả. Bởi vì mình vẫn đoán được kết. Không phải chỉ mỗi Robert Langdon vô vị đâu, mà là tất cả các nhân vật, và đặc biệt là nhân vật phản diện thì vô cùng là vô vị. Không có một cái gì cả, như là một cái máy vậy. Mình không biết là ông Dan Brown, ông ấy đang tập trung vào cái gì ở trong những cái cuốn sách của ông ấy nữa. Nhưng mà thật sự là cái cuốn sách này là một sự vô vọng luôn ý. Cuốn sách thứ hai mà mình thật sự không thể tin được là tại sao các bạn lại thích nổi nó, đó chính là Gone Girl, hay là Cô gái mất tích của Gillian Flynn. Đây là cuốn sách mà đã đặt dấu chấm hết đối với sự kiên nhẫn của mình với cái thể loại trinh thám của Mỹ. Thật sự là mình kiên nhẫn quá là nhiều rồi. Các bạn không thể tưởng tượng được là Gone Girl nó dài như thế nào đâu. Mà rất là nhiều người bảo với mình là chỉ cần mình cố được qua cái phần đầu thôi thì mình sẽ sống được qua cả quyển sách, và mình sẽ cảm thấy nó rất là hay ấy. Không thấy tí nào cả.
các nhân vật thật sự là mình cảm thấy họ không thực tế lắm ấy. Và những cái gì mà họ làm ra ấy thì mọi người thường bảo là rất là xảo quyệt và rất là kinh khủng và rất là nhiều não ấy, nhưng mình thấy nó không thực tế lắm. Với cả ấy, cái diễn biến tâm lý của nhân vật thì thay vì mình cảm thấy nó tinh xảo thì mình lại cảm thấy nó vô duyên và nó ngu ấy. Cảm thấy là những cái cách hành xử của các nhân vật đấy hoàn toàn có thể đi theo chiều hướng khác, nhưng mà tác giả cố tình viết nhân vật như vậy, khiến cho nhân vật đó trở nên rất là khó chịu ấy. Nếu như mình mà có biết những người đấy ở ngoài đời thì mình sẽ tránh xa họ ra luôn ấy. Một cái vô cùng khách quan với cái quyển này là nó chậm một cách kinh khủng luôn. Nếu bây giờ các bạn bảo mình kể plot ra, mình có thể kể được nó trong vòng 3 dòng. Thế nhưng mà cái quyển sách đấy phải hơn 300 trang ấy. Ôi dồi ôi, không thể tưởng tượng nổi là có một cái quyển sách nào nó kinh khủng như thế. Đấy là một cái trải nghiệm đọc sách vô cùng tồi tệ đối với mình, thật sự luôn. Là mình thật sự là không không bao giờ muốn nhìn lại Gone Girl một lần nào nữa, mà mình chắc là mình cũng không đọc thêm sách của Gillian Flynn đâu. Tạm biệt. Tiếp theo là những cuốn mà nó đỡ đỡ nổi hơn một tí, được viết bởi những người đỡ đỡ nổi hơn một tí nhưng mà vẫn nổi. Đầu tiên thì sẽ là cái cuốn sách mà mình chắc là mình cũng phát khùng lên được đấy. Đấy chính là The Girl on a Train, hay là Cô gái trên tàu. Ôi rồi ôi, sau khi mình đọc xong Cô gái trên tàu mình đã phải bán nó ngay lập tức, bởi vì cái sự kinh khủng của nó còn chả phải là bản dịch ấy, mình đọc nguyên cả bản tiếng Anh ấy, mình kiểu không thể tưởng tượng nổi nhá. Các bạn phải tưởng tượng là một cái cuốn sách mà nó vừa dày vừa to rồi mà các bạn đọc không thấy một cái nội dung gì cả. Các bạn biết Bắt trẻ đúng xanh đúng không? Đấy thì cái Cô gái trên tàu nó được kể kiểu như thế. Có cái gì ở trong đầu nhân vật thì được tống ra hết. Ôi tôi nhìn thấy cái này, ôi tôi cảm thấy thế này. Khi mà mình đọc xong ấy thì cái mà mình nói được ra là may quá, cuối cùng cũng biết hung thủ là ai rồi. Mà mình kiểu không quan tâm nữa ấy. Có bao giờ bạn đọc một cuốn sách trinh thám mà tự nhiên bạn lại cảm thấy không quan tâm đến cái việc hung thủ là ai, bởi vì nó quá là chán đến cái nỗi mà bạn quên rằng là bạn cần phải tìm hung thủ không ấy. Tiếp theo thì chúng ta lại có một cuốn sách trời ơi, các bạn không thể tin tưởng nổi đâu khi mà mình nói đấy chính là một cuốn sách được viết bởi cô J.K. Rowling với một cái tên khác. Thế nhưng mà cô ấy có dùng cái bút danh này để viết khá là nhiều chuyện trinh thám. Và chúng ta có A Cuckoo's Calling, mình đọc được một nửa quyển sách thì mình cũng bán. Một phần là do cô J.K. Rowling không hợp với cái việc mà viết trinh thám, và phần khác là do các bạn đều biết rồi đấy, cái bộ truyện Harry Potter của cô ấy đã quá là nổi tiếng rồi. Thật sự là nếu các bạn đọc Harry Potter rồi thì các bạn sẽ thấy là hầu như không có cái gì bì được với cái cách viết của cô ý cả ấy. Thế nhưng mà thật sự là khi mình đọc cái Cuckoo's Calling ấy thì mình đọc được đúng một nửa quyển rồi mình bỏ đi luôn, bởi vì nó quá là chán ấy, nó rườm rà kinh khủng ấy. Và ngay từ đầu thì cái vụ án nó đã không có khiến cho mình cảm thấy hứng thú rồi. Các bạn tưởng tượng là một cái cuốn sách trinh thám mà vụ án nó đã làm cho mình không hứng thú rồi. Ít ra ấy thì cái cuốn sách Cô gái trên tàu nó có một cái vụ án khởi đầu rất là hay ho và khiến cho mình hơi hứng thú một chút để mà cố gắng đọc được đến cuối cùng ấy. Thế nhưng mà cái quyển Tiếng chim khát tổ này nó tệ đến cái mức mà mình đọc đến một nửa mình đã bỏ rồi, thì các bạn phải hiểu là nó chán đến mức nào. Cái vụ án của nó hầu như không có một cái gì cả ấy, mình không quan tâm ấy. Cuốn sách cuối cùng ở trong danh sách này thật ra nó không hẳn là trinh thám mà nó nghiêng về tâm lý nhiều hơn, thế nhưng nó cũng là một vụ án và nó cũng là một cái gì đó mà người ta cần phải tìm ra bí ẩn ấy. Thì đây chính là một cuốn sách Young Adult có tên là We Were Liars của E. Lockhart, hay còn được biết đến với cái tên tiếng Việt là Gia tộc dối trá. Khi mà mình mới mua cuốn này về mình thật sự yêu cái bìa kinh khủng luôn. Cái bìa của Nhã Nam siêu đẹp ý. Xong rồi mình đã lao thẳng vào để đọc. Có một cái vấn đề rất là lớn với cuốn sách này, đấy chính là cái cách viết của tác giả nó bị gãy góc ấy, và nó cứ rơi ấy. Cảm giác kiểu tôi buồn ngủ, nó kiểu 3 dòng ấy cho một câu như kiểu tôi buồn ngủ ấy. Đấy thì nó đúng là nó hợp với cái màu sắc của cái câu chuyện này thật. Thế nhưng mình cảm thấy là với những người đọc mà thiếu kiên nhẫn ấy, ví dụ như mình chẳng hạn, thì đọc rất là khó. Thật ra ấy, mình có thể kiên nhẫn với đa phần tất cả mọi thứ trừ trinh thám, bởi vì vốn dĩ mình tìm đến trinh thám là để có một cái gì đấy nhanh để mà mình đọc mà mình cảm thấy hứng khởi, đúng không? Thế nhưng mà cuốn này nó khiến cho mình phát điên lên ý. Mặc dù nó rất là ngắn, thế nhưng mà mình nói thật là mình cũng tốn khá thời gian để mà đọc đến đoạn cuối. Và nói thật là 10 người thì phải có đến 8 người không thích cái kết. Cái kết nó khiến cho cái cuốn sách này cảm giác như một trò đùa. Thế nên là mọi người thì lại bảo là cái kết này rất là sốc. Thế nhưng mà mình thấy là cái kết này nó đã chứng tỏ một điều là mình thật sự đã phí thời gian với cái cuốn sách đấy. Và khá chắc chắn là mình không muốn đọc lại cuốn sách này đâu.
OK, vậy là mình đã nói hết về, tất cả những cuốn sách mà mình nghĩ là rất rất dở trong thể loại trinh thám. Mình biết là có thể ở trong này có những cuốn sách mà các bạn thích, hoặc là các bạn cũng ghét những cuốn sách này y như mình, thì mời các bạn hãy chia sẻ với mình ở bên dưới nhá, mình không muốn nói chuyện một mình đâu. Và đừng quên nghe bài hát "Bài này chill phết" của Đen